Lữ Mama chính là chó săn đắc lực của Kim Ngọc. Nhân lúc Giang Tiểu Lâu đang tiếp đãi Kim Ngọc, âm thầm chặn lại Tiểu Điệp. Bảo ngươi trông chừng nàng ta, ngươi đã làm tốt chưa? Tiểu Điệp nói nhỏ, Mama, lòng nghi ngờ của tiểu thư rất nặng, chưa từng tin tưởng nô tỳ. Lữ Mama ra lệnh cho Tiểu Điệp nội ứng ngoại hợp để cướp đi số vàng bạc châu báu mà các quan khách tặng cho Giang Tiểu Lâu. Kim Ngọc khống chế bạc của mọi người vô cùng tốt, ngay cả tiền của các cô nương được khách cho trực tiếp cũng không chịu buông tha. Nhưng Giang Tiểu Lâu lại toàn qua lại với danh môn công tử, ai cũng ra tay hào phóng. Ngân lượng vào cửa đã đưa cho Kim Ngọc không ít, nhưng lễ vật giá trị liên thành lại trực tiếp đưa đến cho Giang Tiểu Lâu. Lữ Mama đã lục soát khắp nơi mà vẫn không tìm thấy tung tích, vừa kinh ngạc lại tức giận. Thanh danh Giang Tiểu Lâu quá lớn, toàn kết giao với khách quý, tính tình lại khó nắm bắt. Kim Ngọc cũng không muốn trực tiếp xung đột với nàng, chỉ có thể nói bóng nói gió. Tiểu Điệp gượng cười đáp ứng. Lữ Mama nghi ngờ nhìn chăm chăm Tiểu Điệp. Vậy thì tốt, nếu để ta phát hiện ngươi có tâm tư khác, cũng đừng trách ta đem ngươi đi bán. Giang Tiểu Lâu đưa cho Tiểu Điệp một cái túi thơm, bên trong chứa khoảng 10 lượng bạc. Tiểu Điệp vô cùng kinh ngạc, tiền công hàng tháng của nàng chỉ có 200 xu, Giang Tiểu Lâu lại cho nàng nhiều như vậy. Giang Tiểu Lâu lấy ra 2 khúc tơ lụa, một sợi dây chuyền ngọc, một đôi ngọc châm hình đầu phượng, về mặt ôn hòa, những thứ này đều là cho ngươi. Nước mắt của Tiểu Điệp lập tức chảy ra. Tiểu thư, chuyện này ngàn vạn lần không thể được, mấy món đồ này quá quý giá. Giang Tiểu Lâu khẽ cười, ngươi yên tâm, ta không cần ngươi làm gì cho ta đâu. Không phải hôm qua đại ca ngươi có lén đến đây tìm ngươi hay sao? Đây là tiền trị bệnh cho cha ngươi đó. Tiểu Điệp không kìm được nước mắt, dù Kim Ngọc mua nàng bằng khế ước sinh tử, nhưng nàng vẫn luôn lấy tiền của mình đưa về nhà để giúp đỡ cha mẹ nghèo khổ bệnh tật. Tiểu Điệp phụng lệnh ở bên cạnh giám thị nàng, nhưng Tiểu Lâu đã thăm dò mấy lần, nhà đầu này còn âm thầm che giấu giúp nàng, có thể thấy tâm địa của nàng cũng rất lương thiện. Nếu không như vậy, Tiểu Lâu cũng sẽ không giúp nàng. Tiểu Điệp nắm chặt tiền trong tay, lặng lẽ lau nước mắt. Tiểu thư, sau này nô tỳ nhất định tận tâm hầu hạ người. Khi nghe tin, Giang Tiểu Lâu nhận lời cùng đi dự tiệc với Kim Ngọc, muốn lên tiếng nhắc nhở nhưng vẫn chưa thể hạ quyết tâm. Giang Tiểu Lâu nhìn bóng lưng Tiểu Điệp, lắc đầu cười cười, lúc này không nói còn hơn là nói, có lúc không cần lên tiếng cũng có thể nói rõ vấn đề. Hôm đó, Lý Hương Lan lấy lý do muốn mượn trang sức để tới thăm dò, canh của tỷ nấu, muội có thích không? Giang Tiểu Lâu mỉm cười, thịnh tình của tỷ tỷ, dĩ nhiên muội thập phần cảm kích. Khi nghe tin, hôm nay Giang Tiểu Lâu sẽ theo chân Kim Ngọc tới Giang Thủy Các, Hương Lan không kìm được hiện lên nét cười xấu xa, vội vã cáo từ. Giang Tiểu Lâu nhìn chằm chằm bóng lưng Lý Hương Lan, đột nhiên lạnh lùng nở nụ cười. Ngay cả Lý Hương Lan cũng nhìn ra chỗ không đúng, có thể thấy được hôm nay chính là Hồng Môn Yến. Tiểu Điệp rốt cuộc không nhịn được nữa. Tiểu thư, người gần đây không được khỏe, để nô tỳ đi nói với bà chủ, tiểu thư hôm nay không đi được. Giang Tiểu Lâu quay đầu nhìn lại, người bảo vệ ta như thế, không sợ bị bà ta phạt hay sao? Tiểu Điệp khẽ cắn răng, tiểu thư đối tốt với nô tỳ như vậy, nô tỳ đương nhiên phải suy nghĩ cho tiểu thư. Nếu Kim Ngọc đã sắc tâm như vậy, làm sao có thể dễ dàng buông tha? Hôm nay ở Giang Thủy Các có hội đua thuyền rồng, cảnh tượng vô cùng náo nhiệt. Kim Ngọc không ngừng lên tiếng, thúc giục Giang Tiểu Lâu. Giang Tiểu Lâu cười như không cười nhìn Kim Ngọc. Sao lại gấp gáp như vậy? Trong Giang Thủy Các có ai đang chờ hay sao? Kim Ngọc sững sờ, trong lòng căng thẳng, nụ cười trên mặt càng thêm ngọt ngào. Muội nói gì vậy? Giang Thủy Các ở trên cao, chúng ta ngồi ở trên lầu, xem đua thuyền rồng không phải tốt hơn sao? Giang Tiểu Lâu khẽ cười, nếu vậy thì chúng ta đi thôi. Kim Ngọc tươi cười tự mình rót rượu cho Giang Tiểu Lâu, hư tình giả ý xin lỗi về những chuyện trong quá khứ. Nàng phải tìm cách chuốc say Giang Tiểu Lâu. Nhận ra được ý đồ, Giang Tiểu Lâu vô cùng nhanh nhẹn. Đồ vật thô tục thế này, làm sao có thể uống rượu? Tiểu Điệp, đem bộ dụng cụ uống rượu bằng thanh từ đến đây. Tiểu Điệp lấy ra bộ dụng cụ uống rượu đã chuẩn bị sẵn, bày ra 2 cái ly. Kim Ngọc tinh tế xem xét ly rượu trong tay. Đào yêu, ly rượu này thiết kế thật đặc biệt, quả thật là không tầm thường. Nụ cười Giang Tiểu Lâu càng sâu, chủ động thay Kim Ngọc rót rượu, chỉ 2/3 chứ không rót đầy. Rõ ràng nàng đã có sự phòng bị, Kim Ngọc trong lòng cười gằn, chờ Giang Tiểu Lâu uống hết 1 ly mới chịu uống theo. Giang Tiểu Lâu lại tiếp tục rót cho nàng 2/3 ly rượu, ly của mình thì lại rót đầy. Tiểu lượng của Giang Tiểu Lâu không cao, chỉ uống 2 ly liền từ chối không uống nữa. Kim Ngọc liếc mắt nhìn gò má ửng hồng của Giang Tiểu Lâu, lên tiếng muốn đổi rượu. La Phú Xuân là rượu gạo nếp, màu sắc như ngọc, thơm ngát thuần hậu, uống vào ngọt ngào như rượu hoa lê, nhưng lại là rượu mạnh.
Tiểu Điệp âm thầm sốt ruột, lặng lẽ hướng về Giang Tiểu Lâu, nháy mắt ra hiệu nàng đừng đồng ý. Ai ngờ Giang Tiểu Lâu lại rất hào phóng, cho tỷ nữ đi đổi rượu. Kim Ngọc cười ngọt ngào, tha thiết khuyên Giang Tiểu Lâu nên tìm người tri kỷ. Nếu có người trong lòng, nàng sẽ ra mặt làm mai để Giang Tiểu Lâu được xuất giá một cách đàng hoàng, xem như thành toàn duyên phận của hai tỷ muội. Thấy Kim Ngọc mang bộ dáng moi tim móc phổi, đôi mắt Giang Tiểu Lâu cũng mang theo nét cảm động, tỷ nói rất phải. Sau khi đổi thành La Phù Xuân, Kim Ngọc tửu lượng cao, không ăn gì hết, chỉ lấy rượu bầu bạn. Giang Tiểu Lâu vốn đã để ly rượu xuống, Kim Ngọc lại không chịu, trăm phương ngàn kế nói lời ngon ngọt để ép nàng uống rượu. Tiểu Điệp muốn tiến đến rót rượu để rót vơi đi một chút, Giang Tiểu Lâu lại một mực từ chối, lúc nào cũng rót cho mình nhiều hơn Kim Ngọc. Lại hơn 10 ly nữa, người giỏi uống rượu như Kim Ngọc sắc mặt cũng ửng hồng. Tiểu Điệp càng ngày càng sốt ruột, cố ý làm đổ ly rượu vào người Kim Ngọc. Lữ Mama nhất thời giận dữ, muốn xông lên đánh, lại nghe thấy Giang Tiểu Lâu hừ lạnh, "Lữ Mama, tỷ nữ của ta vẫn chưa đến lượt ngươi giáo huấn." Lữ Mama lập tức tươi cười làm lành, liên tục nhận sai. Kim Ngọc loạng choạng lảo đảo, đứng lên muốn đi thay y phục. Thấy trong phòng không còn ai khác, Tiểu Điệp sốt ruột nói, "Tiểu thư, sao người lại uống nhiều rượu như vậy?" Giang Tiểu Lâu đưa một ngón tay lên môi, thần bí mỉm cười. Rượu này mạnh thật, ngay cả cao thủ như Kim Ngọc cũng phải đê mê. Nếu không phải vì muốn chuốc xe Giang Tiểu Lâu, nàng cũng không cần phải liều mạng như thế. Sau lần gặp mặt ở con hẻm nhỏ, Tường Trạch Vũ lùng sục cả kinh thành, khó khăn lắm mới tìm được người ở quốc giác Thiên Hương. Vạn lượng ngân phiếu trao ra, chỉ mong đổi được một đêm phong lưu. Chỉ đáng tiếc, Đào Yêu cô nương lạnh lùng cao ngạo, vô số người vây quanh, khinh thường nhìn lại. Nhưng Kim Ngọc đã lén lút đồng ý với hắn, tối nay sẽ giao Giang Tiểu Lâu cho hắn. Trên đời này không có nữ nhân nào mà hắn không có được. Đào Yêu, nàng cho rằng sẽ thoát khỏi tay ta được sao? Tiểu Điệp gấp gáp đến muốn khóc. "Tiểu thư, người mau chạy đi." Giang Tiểu Lâu cong môi lên, khe khẽ lắc đầu. Tiểu Điệp còn muốn nói gì nữa, cửa đã mở ra, Kim Ngọc mặt mày hớn hở đi vào. Kim Ngọc cười khanh khách, cầm ly rượu lên cùng Giang Tiểu Lâu đối ẩm. Lại qua 2-3 lần rượu, nàng cũng cảm thấy trời đất quay cuồng. Thấy Giang Tiểu Lâu đã say khướt, loạng choạng như muốn ngã, nàng đang định gọi Lữ Mama thì bản thân lại mất đi trí giác. Tiểu Điệp khiếp sợ nhìn Giang Tiểu Lâu, vốn đã mặt đỏ tới mang tai, lảo đảo say rượu, đột nhiên lại ngồi rất ngay ngắn. Nàng mỉm cười vỗ tay một cái, 4 hộ vệ cường tráng tiến vào, thuộc hạ phụng mệnh công tử, đến nghe tiểu thư sai bảo. Giang Tiểu Lâu ra lệnh cho hộ vệ, đưa Kim Ngọc tới Giang Đinh, sau đó dùng tay trái viết một mẩu giấy, lừa Tương Trạch Vũ tới Giang Đinh. Tương Trạch Vũ đã sớm không kìm được dục vọng, nhận được tin liền nhanh chóng tới Giang Đinh. Tiểu Điệp vẫn đang rất sợ hãi, chưa hiểu được căn nguyên. Giang Tiểu Lâu tươi cười chủ động, thay nàng rót đầy một ly rượu. Tiểu Điệp đưa tay tiếp nhận ly rượu, vừa muốn giơ ly lên, lại phát hiện ly rượu rỗng tuếch, khiếp sợ ngây người. Giang Tiểu Lâu nở nụ cười, lại chủ động rót đầy cho nàng, đến khi Tiểu Điệp nhận lấy, trong ly vẫn không có gì cả, hoàn toàn trống rỗng. Tại sao lại như vậy? Nàng không tin nổi mà lật ngang lật ngửa ly rượu, tỉ mỉ xem xét, không phát hiện bất cứ thứ gì khác thường, mặt bàn cũng không có điểm nghi vấn. Nàng cúi người xuống, tìm vết rượu đổ trên đất, nhưng trên đất rất sạch sẽ, một giọt rượu cũng không có. Sao lại như vậy? Tiểu Điệp không khỏi lắc đầu run rẩy. Không lẽ có ma? Giang Tiểu Lâu lại cười, rót cho nàng một ly rượu. Chỉ là lần này không rót đầy, chỉ rót 2/3. Rượu trong ly vẫn còn đó, không hề biến mất. Hóa ra là như vậy, ly rượu này có huyền cơ. Tương truyền, ly giới danh là bảo vật tiền triều, có thiết kế đặc biệt. Khi rót rượu thì phải có chừng mực, không thể quá đầy, bằng không rượu trong ly sẽ toàn bộ biến mất, không còn một giọt. Ngụ ý làm chuyện gì cũng phải có chừng mực, không thể quá tham lam, bằng không sẽ mất hết tất cả. Đây là lễ vật Ngô Tử Đô dâng lên cho nàng, chính hắn cũng không phát hiện ra huyền cơ, nói gì đến Kim Ngọc. Tương Trạch Vũ cuối cùng cũng tìm đến Giang Đinh, ánh sáng lờ mờ cùng mùi trầm hương thanh nhã lại càng khiến hắn vô cùng sảng khoái. Hắn rón rén đi tới giường, sờ được một thân hình mềm mại, trong lòng vui mừng như điên, dùng sức xé y phục của người đó, trong không khí thoang thoảng mùi hương thơm ngát. Trong phòng quá tối, hắn chỉ có thể dùng tay để cảm nhận, trong đầu không ngừng tưởng tượng làn da trắng mịn và cái yếm đỏ thắm. Từ khi nhìn thấy nàng ngồi trong cỗ kiệu, trái tim của hắn cứ như đã bị người ta lấy cắp, bứt rứt khôn nguôi. Mỹ nhân đó bây giờ lại đang nằm ở đây, hắn vô cùng kích động, ôm chặt lấy nàng, kiềm chế đến hôm nay, dĩ nhiên là bộc phát rất mãnh liệt. Kim Ngọc say choáng váng, không biết đã ngủ thiếp đi lúc nào, nàng cảm thấy có người đang dùng sức xoa bóp trên người mình, giãy giụa muốn thoát ra, tứ chi lại mềm yếu vô lực.
một mùi hương ập đến khiến xương cốt nàng mềm nhũn, một câu cũng không nói nên lời. Tương Trạch Vũ quá mức đắc ý, không hề nhận ra điều gì bất thường. Sau một trận mây mưa, Tương Trạch Vũ sung sướng xuống giường thắp nến. Khi hắn quay đầu lại, hai mắt mở to, sắc mặt đại biến. Mỹ nhân trần trụi trên giường không phải là nữ nhân vừa già vừa lẳng lơ Kim Ngọc thì còn là ai? Tương Trạch Vũ đằng đằng sát khí, xông đến, mạnh mẽ đạp nàng lăn ra đất, tay tóm chặt tóc Kim Ngọc. Tiện nhân, nói, tại sao lại là ngươi? Kim Ngọc chỉ biết run rẩy xin tha. Trước kia những cô nương xinh đẹp của quốc sắc thiên hương thường cầu xin Kim Ngọc cho các nàng thời gian để xem xét đối tượng. Ngoài mặt thì Kim Ngọc dịu dàng đồng ý, nhưng sau lưng lại ngấm ngầm chuốc say các nàng rồi cho người cường bạo. Sau đó lại bày ra dáng vẻ Bồ Tát tới an ủi những người đó. Có người thấy mình không còn trong sạch, không còn cơ hội hoàn lương, chỉ đành phải phóng lao theo lao, nhận lời tiếp khách, đúng với ý đồ của Kim Ngọc. Cũng có người nhất thời phẫn hận mà tự sát, Kim Ngọc cũng không phải kẻ mềm yếu, mạnh mẽ giáo huấn một trận cho đến khi đồng ý tiếp khách mới thôi. Giang Tiểu Lâu thì khác, giá trị của nàng bây giờ tăng lên quá cao, những vương tôn công tử chờ lấy lòng nàng nhiều vô kể. Kim Ngọc biết rõ, chỉ có thể đem gạo nấu thành cơm mới là kế lâu dài. Nhưng người được chọn không thể là loại tầm thường, không có thân phận, bởi vì sau này Giang Tiểu Lâu vẫn sẽ đổ hết thù hận lên đầu Kim Ngọc. Nhưng nếu là Tương Trạch Vũ phá thân nàng thì khác, đường đường là tiểu đệ của Thái tử Phi thì nàng có thể làm gì được chứ? Đến khi đó, Kim Ngọc tự nhiên sẽ có đủ biện pháp khuyên nàng ngoan ngoãn tiếp khách kiếm lời. Nhưng Tương Trạch Vũ làm gì chịu nghe người khác giải thích, cả đời này hắn chưa bao giờ chịu uất ức lớn như vậy, lão nữ nhân này lại dám lừa gạt hắn, xem hắn là đồ ngu hay sao? Kim Ngọc liều mạng dãy dụa xin tha, không ngừng đổ hết tội lỗi lên đầu Giang Tiểu Lâu. Nhưng mà chuyện đến nước này, trăm ngàn lời nói đều vô nghĩa. Hộ vệ của Tương Trạch Vũ xông lên mạnh mẽ đánh tới, bọn họ đánh người rất có phương pháp. Kim Ngọc bị đánh đến mức lục phủ ngũ tạng đều muốn lệch vị trí, một ngụm máu nghẹn ở cổ họng không phun ra được, chỉ có thể không ngừng cầu xin. Tương Trạch Vũ gương mặt âm trầm, sai người đi lùng bắt Đào Hiêu. Chưa kịp hành động đã nhận được tin Thái tử Phi đang tới, nhất định đã có người mật báo cho Thái tử Phi. Tương Trạch Vũ sắc mặt đại biến, vội vàng chạy trốn. Kim Ngọc bị bỏ lại một mình, xương cốt cả người gần như bị đánh nát. Chờ đến khi nàng giãy giụa, bò được từ trong phòng ra ngoài cầu cứu, một bàn tay trắng nõn tinh tế đúng lúc đưa ra đỡ lấy nàng. Ngửa đầu lên đã thấy vẻ mặt kinh ngạc của Giang Tiểu Lâu. Kim Ngọc tỷ làm sao vậy? Ai to gan dám đánh tỷ thành ra thế này? Dáng vẻ khiếp sợ của Giang Tiểu Lâu gần như tức chết Kim Ngọc, nàng thở hồng hộc, muốn nói chuyện nhưng một chữ cũng không nói ra được. Kim Ngọc chưa bao giờ chịu ấm ức như lúc này, ngón tay gắt gao nắm chặt lấy bàn tay Giang Tiểu Lâu, trong mắt bừng bừng lửa giận. Ngươi còn giả vờ hồ đồ. Giang Tiểu Lâu vẻ mặt vô tội, đêm qua Kim Ngọc tỷ uống say, ta liền cho người đưa tỷ đến đây nghỉ ngơi, không lẽ đã xảy ra chuyện gì sao? Đôi mắt Kim Ngọc trừng trừng, gần như muốn phun ra lửa, đang muốn phát tác thì lại nhìn thấy Vương Hạc, hắn tựa hồ vô cùng kinh hoàng với cảnh tượng trước mắt, làm sao lại ra nông nỗi này? Giang Tiểu Lâu phảng phất oán giận. Vương công tử, tất cả đều là ngài sai. Nếu không phải vì một ngày xem hoa đăng, thì ta đã tự mình chăm sóc Kim Ngọc tỷ, cũng không đến mức xảy ra chuyện thế này. Tất cả phẫn hận của Kim Ngọc đều nghẹn ở cổ họng, mắt nhìn chằm chằm vào Vương Hạc, ý nghĩ muốn trút giận lên người Giang Tiểu Lâu, nhất thời tiêu tán. Lời này của đối phương để lộ ra hai ý, đem mình đến đây chính là ý của Vương Hạc. Tối hôm qua Giang Tiểu Lâu cùng Vương Hạc xem thả đèn trên sông, căn bản không biết cuối cùng đã xảy ra chuyện gì. Kim Ngọc nghiến răng nghiến lợi, thầm mắng Giang Tiểu Lâu là hồ ly tinh. Vương Hạc vội vàng xin lỗi, ngỏ ý muốn trách tội Giang Thủy Cát. Kim Ngọc vội vàng ngăn cản, nếu làm lớn chuyện sẽ làm hỏng danh dự của Tương gia, nàng sẽ phải hứng chịu lửa giận của Thái tử Phi. Lưu Diệu chỉ vì vô tình đến gần kiệu của Thái tử Phi mà đã bị giết, Kim Ngọc dĩ nhiên sẽ không tự chuốc tội vào người. Nàng cũng không thể trở mặt với Giang Tiểu Lâu vào lúc này. Kim Ngọc cố gắng kiềm chế nỗi uất hận trong lòng, tươi cười có chút cứng ngắc dữ tợn. Giang Tiểu Lâu mỉm cười, cảm ơn Vương Hạc đã ra tay cứu giúp. Vương Hạc ngày hôm qua vừa nhận được tin tức nên lập tức tới nơi, có thể cứu Đào Yêu ra khỏi nguy hiểm, hoàn toàn thỏa mãn được lòng ham mộ hư vinh của hắn. Giang Tiểu Lâu khẽ cười, Kim Ngọc ơi Kim Ngọc, trò chơi vừa mới bắt đầu, không làm đến long trời lở đất thì ai có thể toàn thân rút lui. Trên mặt Kim Ngọc cũng tràn đầy vẻ hung ác. Giang Tiểu Lâu, cứ chờ xem, ta sẽ bắt ngươi phải quỳ xuống, cầu xin ta cho ngươi tiếp khách. Tiểu Điệp nhẹ nhàng tháo châm cài đầu cho Giang Tiểu Lâu, đôi mắt né tránh, không dám nhìn nàng. Cảm thấy ta rất đáng sợ sao? Giang Tiểu Lâu đột nhiên mở miệng. Tiểu Điệp sợ hết hồn. Không, tiểu thư, nô tỳ không có.
Quốc sắc thiên hương này không biết đã nghênh đón bao nhiêu vị giai nhân mỹ lệ đa tình, nhưng vị tiểu thư này lại không giống. Khi nàng uyển chuyển nhảy múa, giống như tiên nữ, tinh xảo tuyệt luân mỹ lệ như vậy, ai có thể sánh bằng, ai đành lòng tổn thương. Nhưng khi Tiểu Điệp tiếp cận Giang Tiểu Lâu, lại phảng phất nhìn thấy một số bí mật ghê gớm. Trong lúc vô thức, Giang Tiểu Lâu đã mê hoặc tâm trí người khác, dẫn người ta vào cảnh vạn kiếp bất phục. Ngươi cảm thấy cách làm của ta quá tàn nhẫn, từ Lưu Diệu đến Kim Ngọc đều không một chút nể tình, có đúng hay không? Tiểu Điệp hoảng hốt quỳ trên đất. Tiểu thư, là nô tỳ không đúng, là nô tỳ sai rồi. Giang Tiểu Lâu nhẹ nhàng nở nụ cười. Tiểu Điệp, trên đời này trong 100 người thật sự tốt chỉ có một, kẻ thật sự ác cũng chỉ có một. Nếu như người khác không ác với chúng ta có thể sống cả đời hồ đồ như vậy. Có thể thiện lương, có thể bao dung, nhưng sau đó ta mới hiểu, sự yếu đuối của ta, sự nhường nhịn của ta sẽ càng khiến bọn chúng không chút hối cải. Bọn họ sẽ gặp báo ứng sao? Ai sẽ thay ta trừng phạt bọn họ? Ông trời sao? Buồn cười, ông trời sẽ không làm như vậy. Ông ta chỉ đứng ở trên cao mà nhìn thế gian này thống khổ tranh giành. Tiểu Điệp theo bản năng ngửa đầu lên nhìn Giang Tiểu Lâu, khuôn mặt vẫn xinh đẹp nhưng lại hết sức xa lạ. Tiểu Điệp, cha mẹ ngươi là nông dân thật thà, bọn họ quanh năm vất vả làm lụng, lại bởi vì một trận thiên tai mà nghèo khổ đói rách, không thể không đưa ngươi đến nơi này. Cha mẹ ngươi không phải người tốt sao? Bọn họ không đủ nhẫn nại, không lương thiện sao? Nhưng cuối cùng có được cái gì? Chỉ có chèn ép vô tận, thống khổ đến tột cùng. Cuộc đời như vậy, lòng người như vậy, thì kẻ khác xem ngươi là con dê để ăn thịt. Ngươi phải tự nói với mình, ngươi không phải dê, ngươi là sói. Không ai được phép tổn thương, không ai có quyền chà đạp, có hiểu hay không? Tiểu Điệp nhất thời cảm thấy nghi hoặc với nhân sinh. Bọn họ tự tay tạo ra một Giang Tiểu Lâu như vậy, bây giờ chính là lúc bọn họ được hưởng thụ thành quả của chính mình. Giang Tiểu Lâu nhìn Tiểu Điệp, ta không cần ngươi làm gì cho ta cả, nhưng lúc nào cần im lặng thì ngươi nhất định phải biết giữ im lặng, ta sẽ cho ngươi tài phú để ngươi có thể thay đổi hoàn toàn vận mệnh. Hôm đó, Diêu San Hô tới tìm Giang Tiểu Lâu, cầu xin nàng nghĩ cách cứu bằng hữu của mình. Diêu San Hô là một trong những mỹ nhân quốc sắc thiên hương, nàng có gương mặt trắng nõn với đôi mắt đen láy, vô cùng linh khí. Trong số những gương mặt xinh đẹp tuyệt luân, nàng luôn có điểm gì đó rất khác biệt. Trước kia Giang Tiểu Lâu đã từng gặp nàng 2 lần. Diêu San Hô quỳ xuống khóc lóc, cầu xin nàng cứu Ly Tuyết Ngưng. Ly Tuyết Ngưng, cái tên này nghe rất quen tai, nhưng làm sao nàng cũng không nhớ ra nổi. Diêu San Hô thấy Giang Tiểu Lâu đứng yên không nhúc nhích thì vô cùng hoảng loạn. Tỷ quên rồi sao? Khi tỷ bị đuổi đi, là Tuyết Ngưng có lòng tốt, ra tiền tìm người mai táng tỷ. Khi đó nàng cũng đang bệnh rất nặng, bản thân cũng không có bao nhiêu tiền. Giang Tiểu Lâu đột nhiên biến sắc, trong con mắt dần tàn ra khí lạnh. Kim Ngọc vô duyên vô cớ tìm chuyện gây sự, lại chọn Ly Tuyết Ngưng, là muốn bày trò gì đây?